Từ bé đến lớn chúng ta đã quen với câu ăn cơm trưa, quen đến mức nhiều người mặc định cơm chính là bữa ăn. Thế nhưng ở một số quốc gia châu Phi nếu hỏi câu tương tự thì câu trả lời có thể sẽ là đã ăn chuối chưa? Nghe có vẻ khó tin nhưng hoàn toàn là sự thật. Tại Uganda, quốc gia được mệnh danh là vương quốc chuối, mỗi người dân ăn trung bình khoảng 2 cho đến 2 tạ rưỡi chuối mỗi năm. Có nơi ở nhiều vùng nông thôn con số này vượt 3 tạ chuối. Chia cho mỗi ngày thì họ ăn cũng từ hơn nửa cân cho đến gần 1 cân chuối, tức là gần như ngày nào cũng có mặt trên bàn ăn và ăn rất nhiều. Điều đặc biệt hơn nữa là những quả chuối ấy không phải là thứ để tráng miệng, người dân không bóc vỏ rồi ăn như chúng ta vẫn làm. Họ hấp, luộc, hầm, nghiền nhuyễn, nấu với thịt bò, thịt dê, cá, đậu và coi nó là món chính của bữa ăn. Với họ, chuối có địa vị giống hệt như bát cơm trong mỗi gia đình của Việt Nam. Không chỉ Uganda, rất nhiều quốc gia khác như là Rwanda, Burundi, một phần của Tanzania, Kenya hay là Cộng hòa Dân chủ Congo cũng có truyền thống sử dụng chuối làm phần chính trong bữa ăn từ hàng trăm, thậm chí là hàng nghìn năm nay. Có phải vì họ không biết trồng lúa hay vì với họ chuối ngon hơn cơm? Đầu tiên cần phải làm rõ khi nghe đến chuối, rất nhiều người Việt Nam sẽ nghĩ ngay đến chuối tiêu, chuối già, chuối ngự hay chuối cau, những loại quả ngọt, mềm, thơm và thường được dùng để tráng miệng. Nhưng loại chuối nuôi sống hàng chục triệu người châu Phi lại gần như là một thế giới hoàn toàn khác. Loại phổ biến nhất được gọi là plantain hay còn được nhiều người Việt Nam gọi là chuối bột hoặc là chuối nấu. Quả thường to hơn, vỏ dày hơn, khi còn xanh chứa rất nhiều tinh bột và gần như không có vị ngọt. Đúng là chuối châu Phi có khác to thật. Nếu bóc sống ăn sẽ thấy cứng, chát và không ngon. Chính vì vậy người dân gần như không ăn sống, họ đem hấp trong nhiều giờ, luộc, nướng ở trên than, hầm cùng thịt hoặc nghiền thành hỗn hợp, dẻo mịn. Sau khi nấu chín, tinh bột chuyển hóa khiến chuối có vị bùi, dẻo và thơm, cảm giác khá giống với khoai tây, khoai lang hoặc xôi hơn là một loại trái cây. Ở Uganda có món nổi tiếng có tên là matoke, chuối xanh được bóc vỏ, gói trong lá chuối rồi hấp thật lâu cho mềm. Sau đó người ta nghiền nhuyễn thành một khối dẻo, ăn cùng thịt bò, gà, cá, đậu hoặc các loại rau hầm. Nhìn từ xa món này khiến nhiều người liên tưởng đến cơm nát hoặc khoai nghiền, chứ không ai nghĩ nó lại được làm từ chuối. Có thể nói nếu người Việt Nam xem chuối là món ăn thêm sau bữa cơm, thì ở nhiều vùng Đông Phi, chuối chính là bữa cơm, mà đúng hơn phải gọi là bữa chuối. Nó cung cấp phần lớn năng lượng cho cả gia đình, từ trẻ nhỏ đến người già. Năng lượng này có đủ hay không chúng ta sẽ nói ở phần sau của video. Đó là lý do người dân nơi đây không trồng vài cây chuối quanh nhà để ăn chơi. Họ trồng cả vườn chuối rộng lớn, coi chuối là một phần rất quan trọng. Vậy thì nhiều người sẽ thắc mắc, trên thế giới có rất nhiều nơi nóng ẩm cũng trồng được chuối. Tại sao chỉ một số quốc gia châu Phi lại phụ thuộc vào chuối đến mức như vậy? Câu trả lời chính ở điều kiện tự nhiên của vùng đất này, nơi mà thiên nhiên dường như được tạo ra để cây chuối phát triển mạnh hơn cả cây lúa. Bản chất là như thế này, con người thường ăn thứ gì dễ trồng nhất chứ không phải là thứ gì ngon nhất. Người Việt ăn cơm vì đồng bằng màu mỡ, sông ngòi dày đặc, khí hậu gió mùa cực kỳ phù hợp với cây lúa. Người châu Âu ăn nhiều lúa mì vì nó hợp với khí hậu ôn đới, thích hợp với cây này. Còn ở nhiều vùng Đông Phi, thiên nhiên là ưu ái cho cây chuối. Đặc biệt là khu vực quanh hồ lớn châu Phi, trải qua Uganda, Rwanda, Burundi, miền Tây Tanzania. Đây là vùng cao nguyên nằm ở độ cao khoảng 1.000 đến 2.000 mét so với mực nước biển. Khí hậu không hề quá lạnh giá, ban ngày thường dao động khoảng 22 đến 28 độ C, ban đêm mát mẻ. Lượng mưa cũng rất là phù hợp để mà trồng chuối. Và đây chính là thiên đường với cây chuối. Không quá nóng để cây bị cháy lá, cũng không quá lạnh để cây ngừng phát triển, lại có nước gần như quanh năm. Trong khi đó, cây lúa lại yêu cầu nhiều hơn, muốn có năng suất cao cần những cánh đồng bằng phẳng, hệ thống thủy lợi lớn, nguồn nước dồi dào, đúng mùa và nhiều công chăm sóc. Đông Phi có khá nhiều đồi dốc, thung lũng và cao nguyên, không phải nơi nào cũng thuận lợi để hình thành những cánh đồng lúa bạt ngàn như ở đồng bằng sông Cửu Long hay đồng bằng sông Hồng của Việt Nam. Vì vậy người dân đã chọn loại cây thích nghi tốt nhất với điều kiện tự nhiên của mình, và đó chính là cây chuối. Điều thú vị đó là khác với lúa chỉ thu hoạch một hoặc vài vụ mỗi năm, vườn chuối có đủ các thế hệ cây, cây mới mọc, cây đang lớn, cây chuẩn bị ra buồng và cây sắp thu hoạch. Hôm nay chặt một buồng thì vài ngày sau lại có buồng khác chín. Đây gần như là một thứ không bao giờ bị đứt quãng. Một lý do nữa khiến chuối trở thành cơm ở trong ngoặc kép của hàng triệu người tại châu Phi là năng suất rất cao. Nếu tính trên cùng một diện tích đất, chuối có thể tạo ra sản lượng lớn hơn. Một bụi chuối khỏe mạnh liên tục đẻ cây con, nghĩa là sau khi cây mẹ cho quả rồi chết đi, cây con đã sẵn sàng thay thế. Người nông dân không phải gieo hạt lại từ đầu như nhiều loại cây lương thực khác. Thông thường, một buồng chuối nấu của người châu Phi có thể nặng khoảng 20 cho đến 50 cân. Thậm chí có những giống tốt đạt trên 60 cân. Mỗi buồng có hàng chục đến hơn 100 quả. Một vườn chuối vài trăm gốc đủ nuôi cả gia đình trong nhiều tháng, đồng thời vẫn còn dư để bán ra chợ.
Chính nhờ đặc điểm ấy mà suốt hàng trăm năm, chuối đã giúp nhiều cộng đồng ở Đông Phi chống chọi với những giai đoạn mất mùa hoặc biến động. Đối với họ, vườn chuối không chỉ là một nguồn thức ăn mà giống như một ngân hàng thực phẩm, luôn sẵn sàng cung cấp bất kỳ vào lúc nào. Vì vậy, nếu ở Việt Nam, người ta thường nói là con ruộng là con gạo, thì ở nhiều vùng của Uganda hay Rwanda, câu nói tương tự có thể là con vườn chuối là gia đình vẫn còn cái ăn. Điều đáng nói hơn là vai trò của chuối không chỉ dừng lại ở chuyện chống đói. Theo thời gian, cây chuối đã ăn sâu vào văn hóa, phong tục và đời sống của người dân, trở thành biểu tượng của một nền văn minh nông nghiệp ở châu Phi. Khi một loại cây nuôi sống con người suốt hàng trăm năm, hàng nghìn năm, nó không đơn thuần là một loại cây bình thường nữa, mà dần trở thành một phần của văn hóa. Chuối ở nhiều nước Đông Phi cũng vậy, nó xuất hiện từ bữa sáng, bữa trưa, bữa tối cho đến lễ cưới, lễ hội, đám giỗ hay những buổi gặp mặt của các cộng đồng. Ở Uganda có một câu nói rất nổi tiếng, một gia đình giàu là một gia đình có nhiều vườn chuối. Điều đó phản ánh vai trò đặc biệt của loại cây này. Ngày xưa khi chưa phổ biến tiền mặt, số lượng vườn chuối gần như là thước đo tài sản của một gia đình. Nhà càng nhiều chuối thì càng ít lo đói, càng có khả năng bán lấy tiền hoặc đổi lấy các mặt hàng khác. Tại Rwanda và Burundi cũng vậy, nhiều lễ cưới truyền thống không thể thiếu các món ăn từ chuối. Khi có khách quý đến nhà, chủ nhà chuẩn bị những món chuối ngon nhất để tiếp đãi. Đối với họ, mang chuối ngon mời khách cũng giống như người Việt bày mâm cơm thịnh soạn mỗi khi có họ hàng từ xa đến thăm. Điều thú vị là chuối còn được dùng để làm bia. Ở Uganda, Rwanda hay Burundi, người dân đã biết ủ bia từ chuối rất lâu trước khi bia công nghiệp xuất hiện. Chuối chín được nghiền trộn với ngũ cốc rồi lên men tự nhiên trong vài ngày. Thành phẩm có nồng độ cồn không quá cao, vị hơi chua, ngọt và thường được dùng trong các dịp lễ hội hoặc những buổi tụ tập của cả làng. Đến nay, bia chuối vẫn được xem là một nét văn hóa đặc sắc ở nhiều vùng nông thôn. Vậy thì ăn chuối nhiều như vậy, chuối có đủ dinh dưỡng để thay cơm hay không? Câu trả lời là có thể đủ năng lượng, nhưng nếu chỉ ăn chuối chắc chắn là không đủ dinh dưỡng. Chuối nấu chứa nhiều tinh bột, đây là nguồn năng lượng chính giúp con người lao động, tương tự như gạo, khoai hay lúa mì. Ngoài ra còn có kali, vitamin B6, vitamin C và chất xơ. Kali giúp điều hòa huyết áp, hỗ trợ hoạt động của cơ bắp và tinh mạch. Chất xơ giúp hệ tiêu hóa khỏe mạnh hơn. Chính vì vậy, chuối rất là quan trọng. Tuy nhiên, điểm yếu lớn nhất đó là chuối rất ít protein và chất béo. Nếu chỉ ăn chuối trong thời gian dài, cơ thể sẽ thiếu các axit amin cần thiết để phát triển cơ bắp và duy trì sức khỏe. Vì thế, người dân Đông Phi gần như không bao giờ ăn chuối một mình. Một bữa truyền thống thường có chuối hấp hoặc chuối nghiền ăn cùng đậu, thịt, gà, vân vân, các loại rau xanh nữa. Đậu bổ sung protein thực vật, thịt cá cung cấp protein động vật cùng nhiều vi chất quan trọng. Nói cách khác, chuối đóng vai trò giống như bát cơm trong mâm cơm của người Việt. Còn các món ăn kèm mới là nguồn cung cấp chất đạm và chất béo. Ngày nay, khi mức sống được cải thiện, khẩu phần ăn ở nhiều nước Đông Phi cũng đa dạng hơn với gạo, ngô, khoai tây, bánh mì. Tuy nhiên, chuối vẫn giữ vị trí rất đặc biệt. Dù có nhiều lựa chọn hơn trước, hàng triệu người vẫn bắt đầu hoặc kết thúc một ngày bằng một bữa ăn từ chuối. Điều đó cho thấy đây không chỉ là một thói quen mà là một phần bản sắc của cả vùng đất. Và cũng chính vì quá phụ thuộc vào cây chuối, nhiều quốc gia Đông Phi lại đang đối mặt với một nỗi lo lớn. Nếu cây chuối bị dịch bệnh hoặc biến đổi khí hậu tàn phá, hàng chục triệu người có thể bị ảnh hưởng trực tiếp. Như vậy là chúng ta có thể thấy rằng qua câu chuyện này, có lẽ là chúng ta sẽ nhìn cây chuối một góc nhìn hoàn toàn khác. Ở Việt Nam, chuối thường là món tráng miệng, món ăn vặt hay nguyên liệu để làm bánh, để nấu chè. Nhưng cách chúng ta hơn 8.000 cây số, tại nhiều quốc gia Đông Phi, chuối lại là thứ giúp hàng chục triệu con người sống khỏe mạnh mỗi ngày. Điều đó cũng cho thấy một sự thật thú vị của địa lý thế giới. Không có loại nào thống trị toàn cầu. Người Việt sống nhờ lúa gạo, người châu Âu phát triển cùng lúa mì, người Mexico gắn bó với ngô, người Andes ở Nam Mỹ dựa vào khoai tây. Còn ở nhiều vùng Đông Phi, chính cây chuối đã trở thành nền tảng của cả một nền văn minh nông nghiệp. Có lẽ vì thế, nếu đến Uganda và hỏi người dân một câu, hôm nay đã ăn cơm chưa? Họ có thể sẽ mỉm cười và trả lời, chúng tôi vừa ăn chuối xong rồi. Với họ, bữa chuối chính là bữa cơm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.